Tôi mang mẹ. Thôi nhầm đó. Không nên ai ngồi mặt nó sợ mà. Con hơi mất. Anh đá bay kìa. Mua trên này pin vô.
bông không đâu đẹp hơn gặp đi bông đẹp hơn đi tí mà đẹp đây rồi chứ này chăn tích ba lời mà tại sao nó bay cho nó bay rồi mua trăm rồi 100 là mau nè chăm con ai đây một tinh không có tay nó đó nó đi được không ta chỉ còn là trang út được hả bớt việc liêu nó đã chết theo ok làm chạy cũng đâu giờ cây con cái giờ cây bạch đó thì nữa sân đẹp đẹp màu sân này đây là cáp tô nữa đây là tô đây đâu mua em bún này nó phải bán nào hay là mua sân hay là tiếp sân này là đắt là nó gọi là một sân tạo mua sân và cái màu làm được mì